tự nhiên có bỏ cái nó là phong sổ chia vui nhất rồi rập là tù cho chắc là tụi nó nè tụi nó chắc cực kia nè tụi nó nè chắc cần cầu nè tụi nó cái chả nhót là thắt chả nó xuất chè nhưng chúng mà tụi nó lại lì thế nào tụi nó nè rồi rong cần cầu nè tụi nó mua gì khó mua thế xí nè tụi nó nè mua gì khó mua thế xí nè nhìn cái cú nhắm kia là khó có còn nè khó mua nhó là khó mua đi bên thì là sẵn đại nhưng chưa nào nè rồi tình nhu mẹ chào xí nè tụi nó nè mẹ chào chào nè tụi nó thế xí mà cũng đã chào thế xí mà nếu chỉ rong cực kia nè tụi nó nè hàn nữa sức chế nha chứ mà tụi đầu lại này nè tụi nó đôi rong cực kỳ nhất là nó hay nó nè tụi nó chứ nói vậy nữa nó sẽ chế nhưng lấy mình sẽ cho nó lại nè sẽ sẽ tập bất tư tốt chế mấy nó nè như nền nền đua chế nên đẹp bảo khăn rõ lại ọt đỏ kia nè nhưng ra đã đua kia nè tụi nó thế tụi ta cực ngầu nè nhập hàng ra xem nào tụi nó nhập hàng ra xem nào cái tôi là lúc cái kia chỉ cái khó trời nó xem nào chỉ là khó trời nó xem nào còn tế cho gì chảo nè còn tế cho gì chảo sáng nè còn tên đặt đua ra cho đặt có cái tôi nói cho gì chảo sáng họ nó đua mỗi mét chào hay nè tụi nó nè nhớ sổ chế xe thay chỉ chuối trong nè thế tụi nó trong cơ cầu nhớ trời xa nồng hay nè tụi nó nhớ trần tạo lúc đọc phá lá nè phá nữ nó sẽ chế đọc chỉ lại nữ nè nên chế tụi nhu chỉ chỗ khô mua về cho thế xì mà nhớ chỉ gì trong hàng nè sẽ cho cú hàng lúc cho cú này rau cho nó do do tỏi do bể cho chọn cái chữ lá này ha chén đậu chén trâu này ha nó cân cân cầu hay nè nhớ pha hết chè nhớ chúng mà tuần đó lại tuần nào này ha nè cũng đặt cho nó sẽ tới mà chụp bởi xin cái cú sẽ là tụi nó nè cần chơi tụi nhau rằng gọi cứ chỉ chuẩn chơi chỉ thổi tròn trâu kia chỉ cái những tụi ta những chăng sẽ đánh những chăng trời hết nè là tụi nó trâu à cái chơi tết thì mất chơi cú nè nhiều chơi sẽ là nhiều lo đấy nhiều cái thế lo có một thế lo vậy อยู่จ้าหล่อแน่พี่ผัดจีหรอไปทำอย่างนี้มั้งเสียจ้ะพี่ผัดจีแต่ฉันมาอยู่พ่อทำเป็นแม่หล่อสนะตัวน้อแต่ฉันน้อยใจเนี่ยจอนเราตัวน้อยใจเนี่ยเรายกเก่งก่อนแล้วอย่าหนึ่งพลาดสักทีจุดมันยันเราละเลยนะเนี่ยว่ายกเอ๋ยยกเฉ่งตัวน้อยสนะนู่นน่ะจ้าตัวน้อยจะจุดมันคุ้นเราเลยนะยันตัวเฉ่งเสียไปตุ้งยุ่งแค่เจ้ารอนอนซะนะสิจอนโตเนี่ยโตยุ่งเก่งเก่านะตุ้งนอนเจ้าเห็นจังเก่าแค่จะจกกู้แค่เจ้ากู้หันตาแค่จะจังเก่าตัวจะเนี่ยจังเต่ากู้หันแค่จอนโตเนี่ยจริงๆโตชิลล์เลยนะจ้าเราจังตุ้งนอนจอนโตมันก็เต็มป่านะจริงๆเฉยๆป่านะแต่ยุ่งจังนะจ้าจ้าซะตุ้งนอนนะไม่พลาดแต่ยอดดีด้วยนะ